Xin chào mọi người, sang đây hôm nay chúng ta sẽ khám phá những siêu bão mạnh nhất từng ghi nhận trong lịch sử loài người. Những cỗ máy hủy diệt khổng lồ có thể san phẳng cả thành phố chỉ trong chốc lát. Sức mạnh của những cơn bão này vượt xa tưởng tượng, gió mạnh như máy bay phản lực, sóng thần cao hàng mét và hậu quả để lại là những vùng đất hoang tàn. Chúng ta sẽ tìm hiểu cách các siêu bão hình thành, sức mạnh của chúng và những bài học đạt giá mà nhân loại phải trả giá. Hy vọng sau video này, mọi người sẽ thêm trân trọng cuộc sống bình yên và ý thức hơn về việc bảo vệ môi trường, vì biến đổi khí hậu đang khiến bão ngày càng dữ dội. Nào, cùng Sang bắt đầu hành trình khám phá sức mạnh của mẹ thiên nhiên. Mở đầu là siêu bão Haiyan, cơn bão từng gieo rắc kinh hoàng cho Philippines năm 2013, khi đổ bộ Haiyan đạt sức gió duy trì tới 315 km/h, giật trên 380 km/h, nhanh hơn cả tàu cao tốc. Không chỉ gió, Haiyan còn mang theo sóng thần cao tới 7 mét, nhấn chìm thành phố Tacloban và nhiều vùng ven biển. Hơn 6.300 người thiệt mạng, hàng triệu người mất nhà cửa, cơ sở hạ tầng bị phá hủy hoàn toàn. Sau Philippines, Haiyan tiếp tục gây mưa lớn và gió mạnh ở Việt Nam, Trung Quốc. Thảm họa này là lời cảnh tỉnh về sức mạnh hủy diệt của thiên nhiên và tầm quan trọng của dự báo, cảnh báo sớm. Cộng đồng quốc tế đã chung tay cứu trợ, cho thấy tình người tỏa sáng trong hoạn nạn. Bài học từ Haiyan: các quốc gia cần đầu tư mạnh vào hệ thống cảnh báo, xây dựng công trình kiên cố và chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu. Những siêu bão như Haiyan có thể sẽ xuất hiện thường xuyên hơn nếu chúng ta không hành động. Sức mạnh của thiên nhiên luôn vượt ngoài dự đoán của con người. Hãy luôn sẵn sàng và cảnh giác trước những cơn thịnh nộ của mẹ thiên nhiên. Tiếp theo là siêu bão Patricia, cơn bão mạnh nhất từng ghi nhận ở Tây Bán Cầu. Patricia hình thành ngoài khơi Mexico năm 2015, chỉ trong 24 giờ đã tăng từ bão nhiệt đới thành siêu bão cấp 5. Sức gió duy trì lên tới 345 km/h, giật trên 400 km/h, phá vỡ mọi kỷ lục về tốc độ gió. Chính phủ Mexico phải sơ tán hàng chục nghìn người, các khu nghỉ dưỡng nổi tiếng trở nên vắng lặng. May mắn, Patricia suy yếu nhanh trước khi đổ bộ vào khu vực dân cư thưa thớt, giảm thiểu thiệt hại. Dù vậy, bão vẫn gây lũ lụt, sạt lở đất, phá hủy nhà cửa và hoa màu, thiệt hại hàng trăm triệu đô la. Sự suy yếu của Patricia cho thấy địa hình và môi trường xung quanh có thể quyết định mức độ tàn phá của bão. Câu chuyện Patricia nhấn mạnh tầm quan trọng của dự báo chính xác và phản ứng nhanh. Nhờ chuẩn bị kỹ lưỡng và một chút may mắn, Mexico đã tránh được thảm họa lớn. Thiên nhiên luôn tiềm ẩn những bất ngờ không thể lường trước. Quay về năm 1979, siêu bão Tiếp giữ kỷ lục về kích thước lớn nhất lịch sử. Đường kính Tiếp lên tới 2.220 km, gần bằng nửa nước Mỹ, phạm vi ảnh hưởng khổng lồ. Gió mạnh lăn xa hàng nghìn km, gây sóng lớn và thời tiết xấu dù tâm bão còn ngoài biển. Sức gió duy trì 305 km/h, kết hợp kích thước khổng lồ biến Tiếp thành cỗ máy thời tiết cực kỳ nguy hiểm. Khi đổ bộ Nhật Bản, dù đã suy yếu, Tiếp vẫn gây lũ lụt, sạt lở đất và một vụ cháy lớn khiến 13 lính thủy đánh bỏ thiệt mạng. Hàng chục tàu thuyền bị đánh chìm, ngành vận tải biển và hàng không tê liệt nhiều ngày. Tiếp còn giữ kỷ lục áp suất thấp nhất từng đo được, 870 millibar. Nghiên cứu Tiếp giúp các nhà khoa học hiểu rõ hơn về cơ chế hình thành và phát triển của các hệ thống bão quy mô lớn. Không chỉ sức mạnh, kích thước cũng là yếu tố quyết định mức độ tàn phá của một cơn bão. Tiếp là minh chứng cho sự đa dạng và khôn lường của các siêu bão. Năm 2005, siêu bão Katrina trở thành thảm họa thiên nhiên gây thiệt hại lớn nhất lịch sử Mỹ. Katrina mạnh lên nhanh chóng ở vịnh Mexico, đổ bộ vào New Orleans, thành phố phần lớn nằm dưới mực nước biển. Mỗi nguy lớn nhất là nước hệ thống, đê Cu Kỷ đã vỡ, nước lũ tràn vào, nhấn chìm 80% thành phố. Hàng chục nghìn người mắc kẹt trên mái nhà, hệ thống điện, nước, liên lạc bị cắt đứt hoàn toàn. Phản ứng cứu hộ ban đầu chậm chạp, hàng nghìn người phải sống trong điều kiện tồi tệ tại các trung tâm tạm trú. Hơn 1.800 người thiệt mạng, thiệt hại kinh tế hơn 125 tỷ đô la, hàng trăm nghìn người phải di cư. Katrina buộc Mỹ phải đầu tư hàng tỷ đô la nâng cấp hệ thống đê điều và cải thiện công tác dự báo, sơ tán. Bài học đặt giá chủ quan và thiếu chuẩn bị có thể biến một cơn bão thành thảm họa lịch sử. Katrina là lời cảnh tỉnh về sự mong manh của con người trước thiên nhiên. Hệ thống phòng chống thiên tai hiện đại là yếu tố sống còn. Sự chuẩn bị và phối hợp tốt có thể cứu sống hàng nghìn người. Đừng bao giờ đánh giá thấp sức mạnh của một cơn bão. Siêu bão Irma năm 2017 nổi bật với sức mạnh duy trì khủng khiếp, gió trên 295 km/h suốt 37 giờ, kỷ lục toàn cầu. Irma càn quét qua các đảo Caribe như Barbuda, Saint Martin, biển nhiều nơi thành vùng đất hoang tàn. Sân bay quốc tế Princess Juliana bị phá hủy, nhiều đảo gần như không còn khả năng sinh sống. Florida tiến hành sơ tán hơn 6,5 triệu người, một trong những cuộc di tản lớn nhất lịch sử bang. May mắn, Irma suy yếu nhẹ trước khi đổ bộ, nhưng vẫn gây thiệt hại diễn rộng, nước dâng, gió mạnh, hàng triệu hộ mất điện.
tổng thiệt hại lên tới hơn 77 tỷ đô la. Irma cho thấy ngay cả các quốc gia phát triển với hệ thống dự báo hiện đại cũng rất mong manh trước siêu bão. Sức mạnh kéo dài của Irma là lời nhắc nhở về sự nguy hiểm của biến đổi khí hậu. Chuẩn bị kỹ lưỡng và cảnh báo sớm là chìa khóa để giảm thiểu thiệt hại. Cùng năm với Katrina, siêu bão Wilma lập kỷ lục áp suất thấp nhất Đại Tây Dương, 882 millibar. Wilma mạnh lên cực nhanh, từ bão nhiệt đới thành siêu bão cấp 5 chỉ trong 24 giờ. Khi đổ bộ bán đảo Yucatan, Mexico, Wilma di chuyển rất chậm, gây mưa lớn và gió mạnh kéo dài, tàn phá nặng nề các khu nghỉ dưỡng nổi tiếng. Sau Mexico, Wilma tiếp tục vào Florida, dù đã suy yếu nhưng vẫn gây mất điện diện rộng và nhiều trận lốc xoáy nhỏ. Tổng thiệt hại tại Mỹ và Mexico lên tới hàng chục tỷ đô la. Wilma là ví dụ điển hình cho sự nguy hiểm của bão tăng cường nhanh và di chuyển chậm trên đất liền. Không chỉ cường độ, tốc độ di chuyển cũng quyết định mức độ tàn phá của bão. Wilma nhắc nhở chúng ta về sự khó lường của các hiện tượng thời tiết cực đoan. Sự chuẩn bị và cảnh báo kịp thời là yếu tố sống còn. Đừng bao giờ chủ quan với những cơn bão có dấu hiệu tăng cường nhanh. Chỉ vài tuần sau Katrina, siêu bão Rita lại xuất hiện trên vịnh Mexico, gây hoảng loạn cho hàng triệu người. Rita mạnh lên cấp 5 với sức gió 285 km/h, đe dọa Houston và các khu vực vừa bị Katrina tàn phá. Cuộc sơ tán lớn nhất lịch sử Mỹ diễn ra, nhưng tắc nghẽn giao thông và cái nóng khiến hơn 100 người thiệt mạng trong quá trình di dời. May mắn Rita suy yếu trước khi đổ bộ, nhưng vẫn gây nước dâng, ngập lụt và phá hủy nhiều thị trấn ven biển Louisiana. Thị trấn Cameron gần như bị xóa sổ, ngành dầu khí khu vực chịu thiệt hại nặng nề, tổng thiệt hại khoảng 18,5 tỷ đô la. Rita cho thấy phản ứng của con người trước thảm họa cũng có thể gây ra bi kịch. Lập kế hoạch và quản lý di tản quy mô lớn là bài học quan trọng từ Rita. Sự phối hợp và chuẩn bị tốt có thể cứu sống nhiều người hơn cả sức mạnh của bão. Đừng để nỗi sợ hãi dẫn đến những thảm họa không đáng có. Trước Katrina, siêu bão Andrew năm 1992 là thước đo cho sự tàn phá của bão ở Mỹ. Andrew nhớ về kích thước nhưng cực kỳ dữ dội, mạnh lên cấp 5 chỉ trong 36 giờ trước khi đổ bộ Nam Florida. Gió 265 km/h sàn phẳng hàng chục nghìn ngôi nhà, đặc biệt là các khu nhà di động. Căn cứ không quân Homestead bị phá hủy gần như hoàn toàn. Sau Florida, Andrew tiếp tục gây thiệt hại ở Louisiana. Tổng cộng hơn 63.000 ngôi nhà bị phá hủy, thiệt hại 27 tỷ đô la, giá trị hiện tại hơn 50 tỷ. Số người thiệt mạng trực tiếp thấp nhỏ cảnh báo và sơ tán kịp thời. Andrew dẫn đến cuộc cách mạng trong ngành xây dựng Florida. Tiêu chuẩn chống bão được siết chặt, nhà cửa kiên cố hơn. Sức mạnh tập trung của bão nhỏ gọn có thể gây tàn phá khủng khiếp. Andrew đã thay đổi vĩnh viễn cách người ta xây dựng ở vùng bão. Siêu bão Joan năm 1988 có hành trình đặc biệt vượt eo đất Trung Mỹ, từ Đại Tây Dương sang Thái Bình Dương và đổi tên thành Miriam. Joan hình thành ở Đại Tây Dương, mạnh lên cấp 4 khi đổ bộ Nicaragua, một trong những thảm họa tồi tệ nhất lịch sử nước này. Gió mạnh, mưa lớn phá hủy thành phố Bluefields, hàng chục nghìn nhà cửa bị san phẳng, rừng nhiệt đới tàn phá nặng nề, lũ lụt nhấn chìm nhiều khu vực, gây thiệt hại kinh tế hàng tỷ đô la. Sau khi vượt qua Nicaragua, Joan không tan rã mà tiếp tục mạnh lên ở Thái Bình Dương với tên mới. Hành trình John Miriam là hiện tượng hiếm, cho thấy sức bền bỉ của một hệ thống bão mạnh. Việc đổi tên gây nhầm lẫn, nhưng tuân thủ quy tắc đặt tên bão cho các lưu vực khác nhau. John Miriam là bài học về sức mạnh, sự bền bỉ và tác động tàn khốc của bão đối với các quốc gia đang phát triển. Thiên tai không chỉ là sức mạnh, mà còn là thử thách cho khả năng phục hồi của con người. Siêu bão Ida năm 2021 là minh chứng cho sự nguy hiểm của bão trong thời đại biến đổi khí hậu. Ida mạnh lên cực nhanh ở vịnh Mexico, đổ bộ Louisiana với sức gió 241 km/h, gần cấp 5, đúng 16 năm sau Katrina. Hệ thống đê mới bảo vệ New Orleans khỏi lụt lớn, nhưng gió mạnh vẫn gây mất điện toàn thành phố. Nhiều thị trấn ven biển bị tàn phá nặng nề. Điều đặc biệt, tàn dư Ida gây mưa lớn, lũ quét lịch sử ở New York, New Jersey, Pennsylvania, xa hàng nghìn km nơi bão đổ bộ. Nước tràn vào tàu điện ngầm New York, đường phố biến thành sông, nhiều người thiệt mạng do lũ ở tầng hầm. Tổng thiệt hại ước tính 75 tỷ đô la. Ida là một trong 5 cơn bão tốn kém nhất lịch sử Mỹ. Ida cho thấy bão hiện đại có thể gây nguy hiểm cả ở sâu trong đất liền, không chỉ ven biển. Biến đổi khí hậu khiến bão mạnh lên nhanh, phạm vi ảnh hưởng rộng hơn bao giờ hết, cần chuẩn bị cho rủi ro mời lũ lụt chết người ở các thành phố lớn, xa bờ biển. Ida đã định nghĩa lại phạm vi và sức mạnh của bão trong thời đại ngày nay. Vừa rồi, chúng ta đã điểm lại những siêu bão mạnh nhất lịch sử. Mỗi cơn bão là một bài học về sức mạnh và sự mong manh của con người. Từ sức gió kỷ lục
kích thước khổng lồ đến hậu quả khó lường. Các thảm họa này nhắc nhở chúng ta phải tôn trọng tự nhiên và bảo vệ môi trường. Biến đổi khí hậu đang làm bão mạnh hơn, khó lường hơn. Hành động thiết thực là điều cấp bách. Chỉ khi sống hòa hợp với thiên nhiên, chúng ta mới có thể có một tương lai an toàn hơn. Bạn ấn tượng nhất với cơn bão nào? Hãy bình luận bên dưới và chia sẻ suy nghĩ của bạn. Đừng quên đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo về thế giới tự nhiên kỳ thú. Xin chào và hẹn gặp lại.